Nếu bạn đang phát triển một ứng dụng máy học hoàn toàn mới, một trong những lời khuyên tôi thường đưa ra là bạn nên xây dựng hệ thống đầu tiên của mình một cách nhanh chóng, và sau đó lặp lại. Để tôi giải thích ý của mình. Tôi đã làm việc về nhận dạng giọng nói trong nhiều năm, và nếu bạn đang nghĩ đến việc xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói mới, thực sự có rất nhiều hướng bạn có thể đi, rất nhiều thứ bạn có thể ưu tiên. Ví dụ, có những kỹ thuật cụ thể để làm cho hệ thống nhận dạng giọng nói mạnh mẽ hơn với tiếng ồn nền, và tiếng ồn nền có thể là tiếng ồn quán cà phê, như nhiều người nói chuyện trong nền, hoặc tiếng ồn xe hơi, âm thanh của xe hơi, và đường cao tốc, hoặc các loại tiếng ồn khác. Có nhiều cách để làm cho hệ thống nhận dạng giọng nói mạnh mẽ hơn với giọng nói có trọng âm. Có những vấn đề cụ thể liên quan đến người nói ở xa micro. Điều này được gọi là nhận dạng giọng nói trường xa. Giọng nói của trẻ nhỏ đặt ra những thách thức đặc biệt, cả về cách chúng phát âm các từ riêng lẻ, cũng như cách chúng lựa chọn từ ngữ, và vốn từ vựng mà chúng thường sử dụng. Và nếu đôi khi người nói của bạn nói lắp, hoặc nếu họ sử dụng các cụm từ vô nghĩa như có những lựa chọn khác nhau, và các kỹ thuật khác nhau để làm cho bản ghi mà bạn xuất ra vẫn dễ đọc hơn. Vậy đó, có những điều này và nhiều điều khác bạn có thể làm để cải thiện hệ thống nhận dạng giọng nói. Và nói chung, đối với hầu hết mọi ứng dụng máy học, có thể có 50 hướng khác nhau mà bạn có thể đi, và mỗi hướng này là hợp lý và sẽ làm cho hệ thống của bạn tốt hơn. Nhưng thách thức là làm thế nào để bạn chọn cái nào trong số này để tập trung vào. Và mặc dù tôi đã làm việc trong lĩnh vực nhận dạng giọng nói trong nhiều năm, nếu tôi xây dựng một hệ thống mới cho một lĩnh vực ứng dụng mới, tôi vẫn sẽ thấy hơi khó khăn để lựa chọn nếu không dành thời gian suy nghĩ về vấn đề này. Vì vậy, những gì tôi khuyên bạn nên làm nếu bạn bắt đầu xây dựng một ứng dụng máy học hoàn toàn mới là xây dựng hệ thống đầu tiên của bạn một cách nhanh chóng, và sau đó lặp lại. Ý tôi là tôi khuyên bạn trước tiên hãy nhanh chóng thiết lập tập phát triển, tập kiểm tra và các số liệu. Vì vậy, đây thực sự là, bạn biết đấy, quyết định nơi đặt mục tiêu của bạn. Và nếu bạn làm sai, bạn luôn có thể di chuyển nó sau, nhưng chỉ cần thiết lập một mục tiêu ở đâu đó. Và sau đó tôi khuyên bạn nên xây dựng một hệ thống máy học ban đầu một cách nhanh chóng. Tìm một tập huấn luyện nó, và bắt đầu xem, và hiểu bạn đang làm tốt như thế nào so với tập phát triển, tập kiểm tra, và số liệu đánh giá của bạn. Khi bạn xây dựng hệ thống ban đầu của mình, bạn sẽ có thể sử dụng phân tích độ trạch phương sai, điều mà chúng ta đã nói trước đó, cũng như phân tích lỗi, điều mà chúng ta đã nói trong một vài video, để ưu tiên các bước tiếp theo. Cụ thể, nếu phân tích lỗi khiến bạn nhận ra rằng rất nhiều lỗi là do người nói ở rất xa micro, điều này gây ra những thách thức đặc biệt của nhận dạng giọng nói, thì điều đó sẽ cho bạn một lý do chính đáng để tập trung vào các kỹ thuật để giải quyết vấn đề này. Nó được gọi là nhận dạng giọng nói trường xa. Về cơ bản có nghĩa là xử lý khi người nói ở rất xa micro. Rất nhiều giá trị của việc xây dựng hệ thống ban đầu này có thể là một bản thực hiện nhanh và chưa hoàn hảo. Đừng suy nghĩ quá nhiều về nó. Nhưng rất nhiều giá trị của hệ thống ban đầu là có một số hệ thống đã học, có một số hệ thống được đào tạo cho phép bạn xem xét độ trạch và phương sai này để cố gắng ưu tiên những việc cần làm tiếp theo, cho phép bạn thực hiện phân tích lỗi, xem xét một số lỗi để tìm ra tất cả các hướng khác nhau mà bạn có thể đi, hướng nào thực sự đáng giá nhất. Vì vậy, để tóm tắt lại, những gì tôi khuyên bạn nên làm là xây dựng hệ thống đầu tiên của bạn một cách nhanh chóng, sau đó lặp lại. Lời khuyên này ít áp dụng hơn nếu bạn đang làm việc trong một lĩnh vực ứng dụng mà bạn có kinh nghiệm đáng kể trước đó. Nó cũng ít áp dụng hơn một chút nếu có một lượng lớn tài liệu học thuật mà bạn có thể tham khảo cho chính xác vấn đề mà bạn đang xây dựng. Ví dụ, có một lượng lớn tài liệu học thuật về nhận dạng khuôn mặt. Và nếu bạn đang cố gắng xây dựng một trình nhận dạng khuôn mặt, có thể không sao nếu xây dựng một hệ thống phức tạp hơn ngay từ đầu bằng cách xây dựng dựa trên lượng lớn tài liệu học thuật này. Nhưng nếu bạn đang giải quyết một vấn đề mới lần đầu tiên, thì tôi khuyên bạn thực sự không nên suy nghĩ quá nhiều hoặc không làm cho hệ thống đầu tiên của bạn quá phức tạp, mà chỉ cần xây dựng một cái gì đó nhanh và chưa hoàn hảo, và sau đó sử dụng nó để giúp bạn ưu tiên cách cải thiện hệ thống của bạn. Vì vậy, tôi đã thấy rất nhiều dự án máy học, và tôi đã thấy một số nhóm suy nghĩ quá nhiều về giải pháp của họ và xây dựng một cái gì đó quá phức tạp. Tôi cũng đã thấy một số nhóm suy nghĩ chưa thấu đáo và sau đó xây dựng một cái gì đó có lẽ quá đơn giản. Nhưng trung bình, tôi đã thấy nhiều nhóm suy nghĩ quá nhiều và xây dựng một cái gì đó quá phức tạp hơn là tôi đã thấy các nhóm xây dựng một cái gì đó quá đơn giản. Vì vậy, tôi hy vọng điều này sẽ hữu ích.
và nếu bạn đang áp dụng các thuật toán máy học của mình cho một ứng dụng mới. Và nếu mục tiêu chính của bạn là xây dựng một cái gì đó hoạt động, trái ngược với nếu mục tiêu chính của bạn là phát minh ra một thuật toán máy học mới, đó là một mục tiêu khác. Nhưng mục tiêu chính của bạn là có được một cái gì đó hoạt động thực sự tốt. Tôi khuyên bạn nên xây dựng một cái gì đó nhanh và chưa hoàn hảo. Sử dụng nó để phân tích độ chệch phương sai. Sử dụng nó để phân tích lỗi. Và sử dụng kết quả của những phân tích đó để giúp bạn ưu tiên nơi nào để đi tiếp theo.